Gà nướng với ớt. Cá thôi nha. Chân quay được chứ? Chân quay được chứ? À, được khoảng. Đầu tiên để chạy 50 khác chứ. 50 khác chứ. Quên chứ có con bật tí. Thôi cái tiêu chỉ có con bật tí. Chứ họ bảo họ con bật tí. Họ bảo họ cô đất khoai họ lá. Làm nhà họ ở. Bên bất động sản ở mua thì dịch nhưng đâu làm được. Dục rồi đó. Dịch hết 2-3 năm nữa mà. Đó, hết 2-3 năm rồi. Đến mà đèn bom dục là anh chết. Dục là quên hoảng trên dương dục này. Thì Đà Nẵng mình dân ngoài Bắc vô họ làm đã nhiều. Toàn bao làm chủ không à. Em gặp thì tư duy cái lắm. Tiết kiệm cái siêu kỳ tính nha. Siêu kỳ tính, rất là kỳ tính và rất là tiết kiệm khi mua làm chủ đấy. Làm chủ là mang được ngày mà đâu thoải mái lại. Đâu thoáng là còn lại thôi bình thường là đúng quá. Hà Nội họ đường bị tổn tiền mất tiền. Đó họ đường chi họ đường mất tiền, họ đường bị quào, họ đường bị chửi. Em có ra ngoài Hà Nội làm năm, ở Bắc Ninh làm năm rồi biết. Được làm gì làm kỹ thuật viên bệnh viện á, làm đi bảo trì mấy cái máy bệnh viện á, X quang, steel.